Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 5 ngày 30 tháng 5 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 1, 2, 8, 4, 6, 8, 3, 2. Giải 6, các vé tận cùng mang số 5, 1, 2, 1, 3, 8, 1, 2, 8. Giải 5, các vé tận cùng mang số 9831, 9248, 3552, 9192, 2768, 1230. Giải 4, các vé tận cùng mang số 5752, 1244, 3526, 3796. Giải 3, các vé tận cùng mang số 14371, 59962, 35608, 24625, 99816, 03229. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 63943, 68861. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 74989. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 98932. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 3MV, 7MV, 10MV, 11MV, 12MV, 13MV, 17MV, 19MV.